nhưng mà người bạn của ông ở trong hội thánh và hiện tại là nữ trưởng ban chấp hành, có nghĩa là Cộng hòa Chúa, cho nên tôi thấy rất là quý. Xin Chúa ban ơn cho chúng ta ở trong sự thông công, ở trong ơn của Chúa. Xin Chúa ban ơn cho những bài học mà Chúa dạy chúng ta trên con đường đi sẽ trở thành một điều rất là quý báu trong đời sống của tất cả chúng ta. Kính thưa quý bạn chị em trong hội thánh tại đây, tôi lớn lên ở trong một truyền thống trọng lời của Chúa, trọng việc nghe giảng, trọng sự hầu việc Chúa, trọng đến sự truyền giảng. Khi tôi lớn lên thì nhà thờ đi thì gọi là nhà giảng, thay vì đi nhà thờ thì đó là đi nhà giảng. Không biết ai quen cái điều đó không? Thì như vậy, nguyên cái truyền thống đó dạy tôi học lời Chúa, dạy tôi hầu việc Chúa trong hội thánh, dạy tôi đi làm chứng với những người ngoài, và tôi rất là biết ơn truyền thống đó. Nhưng tôi cũng khám phá rằng có những điều cái truyền thống của hội thánh cho mình rất là quý mà nó không có đủ với sự dạy dỗ chung của cả Kinh Thánh và của truyền thống chung của hội thánh chung. Nên như vậy ai trong chúng ta cũng bắt đầu từ cái nhỏ rồi Chúa mở rộng mình đi dần dần, và tôi nghĩ đó là một lý do mà thường tôi thấy chính mình và nhé nam của mình thường gặp sự mệt mỏi, sự nặng nề, sự bỏ cuộc ở trong đời sống học lời Chúa, hầu việc Chúa và truyền giảng. Tôi nghĩ đó cũng giống như là kinh nghiệm tôi khi mà mới qua Úc và qua Mỹ. Tôi cũng giống như nhiều bạn của tôi thì hồi đó Việt Nam thì đâu có xe hơi bây giờ đâu, và khi có xe thì nghĩ là cái bổn phận của mình những lúc là mới để cho dùng phương tiện đi đó, thì chỉ suy nghĩ khi có xe để lái xe và xe thì chỉ cần xăng thôi. Mà chúng ta biết lái xe một thời gian chỉ đổ xăng không mà không có thay nhớ chuyện gì xảy ra. Ở đây có ai biết khó khăn của xe mà chỉ đổ xăng không thì chuyện gì xảy ra? Dạ, nó cháy máy. Mà tôi cảm giác là những anh em của mình, những người mình yêu mến, những người cùng trung tín hầu việc Chúa với mình, thì lâu lâu tôi nghe tin về cháy máy. Cháy máy nặng, cháy máy nhẹ nhưng mà cháy máy. Không biết ở đây là ai trong chúng ta có nghe mùi khói hơi hơi ở trong đời sống mình chưa? Có nghĩa là chúng ta cũng làm những việc tốt, chúng ta cũng đổ xăng, chúng ta cũng làm rất là nhiều việc rất là siêng năng, nhưng mà rồi thì qua những điều đó thì đời sống của chúng ta cảm thấy cái nhiệt độ nó tăng lên, mình bị căng thẳng, mình bị mệt mỏi. Cái lời mời gọi đầu tiên khi mình theo Chúa là hỡi những cái mệt mỏi đến nặng đến cùng ta sẽ cho các con được yên nghỉ. Thì mình mong điều đó cho thân hữu được, chứ còn mình thì không có được. Mình đến nhà thờ rồi Chúa rất là mệt, về nhà mình ít khi được yên nghỉ về tâm linh. Và vì vậy tôi muốn chia sẻ với các những điều mà Chúa dạy tôi một cách rất là rõ ràng trong cuộc đời. Mình cứ lâu lâu nóng máy, lâu lâu nóng máy, lâu lâu nóng máy. Và theo chủ đề mà chúng ta có tại đây, giống như chúng ta xem ở trong cái dàn bài mà chúng ta có, thì quý vị biết rằng Chúa dạy tôi khám phá điều gì của sự ca ngợi Chúa và sự cầu nguyện. Trước đây đi nhà giảng thì là cái việc mà ca ngợi Chúa hay là hát thánh ca tôn vinh Chúa đó thì chỉ là cái phần mở đầu thôi. Cho nên có là nhiều người nói là tôi đi đến đúng địa giảng là thấy đủ của phận rồi, còn mấy chuyện kia giống như là hát cho vui thôi, mà không có được dạy dỗ và hiểu được ý nghĩa sự ca ngợi là gì. Sự cầu nguyện thì đa số là chỉ cầu nguyện ai đó trong thời gian cầu nguyện về nhà, trước khi mình đi ăn cơm thì cầu nguyện, nhiều lúc trước khi ngủ thì cũng cầu nguyện xin Chúa ban ơn nghe, mà cũng không có hiểu được về sự cầu nguyện. Rồi bây giờ trong bước đường theo Chúa, thực tập hầu việc Chúa, vâng lời Chúa, làm việc Chúa, thì tôi mới khám phá rằng nếu không có sự ca ngợi Chúa và không có sự cầu nguyện thì những điều kia của chúng ta sẽ trở thành rất là nguy hiểm cho chúng ta và cho những người xung quanh. Ngược lại, trong những lúc mà chúng ta cảm thấy mệt mỏi, nặng nề và căng thẳng, thì cái cách giúp chúng ta vượt qua những điều đó chính là sự ca ngợi Chúa và sự cầu nguyện. Tại sao? Chúng ta cùng dở ra trong dàn bài chúng ta có để chúng ta ghi một số
Đây là điều mà chúng ta thường gặp khó khăn khi chúng ta cố gắng sống theo Chúa. Khi chúng ta sống trong đời sống gia đình, khi chúng ta sinh hoạt ở ngoài, một người vợ lấy chồng về nhà chồng, thì một trong những chuyện mà người đó có thể vui vẻ làm rất là nhiều công việc. Một trong những chuyện một người làm vợ, làm dâu sợ là sợ cha mẹ chồng, bên gia đình chồng, những người bà con nói về những quyết định của mình. Ngược lại, ai làm rể thì cũng có thể sợ như vậy. Rồi khi có con cái, một trong những chuyện mà lo là mình không có đủ bổn phận với con cái. Rồi khi đi nhóm lại thờ phượng Chúa trong nhà thờ, thì một trong những nỗi lo âu của chúng ta là khi chúng ta vào hội thánh làm công việc Chúa thì chúng ta bị mắc lỗi, tại vì chúng ta có những bất toàn. Và điều này không phải chỉ xảy ra cho tín hữu không, mà đây là gánh nặng của người hầu việc Chúa, của những người trong ban lãnh đạo, của mục sư. Vì một trong những điều không nói ra mà nó gắn liền đối với cuộc đời hầu việc Chúa chúng ta là chúng ta bị mắc lỗi. Cho nên có thể một trong những điều làm cho đời sống của chúng ta lúc nào cũng phải dè chừng phản ứng, đó là tại vì để tránh bị mắc lỗi. Người Việt Nam chúng ta lúc nào cũng muốn sống đời sống gương mẫu, sống đời sống mà ai nấy đều khen ngợi. Và chính cái điều tốt đó đã khiến cho chúng ta có một cái gánh nặng vô hình đè cho chúng ta, đó là sợ mắc lỗi, sợ mình thất toàn. Quý vị ơi, một trong những lý do mà chúng ta thường bị như vậy là tại vì chúng ta hướng đời sống của mình, hướng những sự đo lường của chúng ta nơi suy nghĩ, quan điểm, lời khen, tiếng chê của những người xung quanh. Và đây là những chuyện rất là bình thường. Tuy nhiên, sở dĩ chúng ta bị như vậy là chỉ vì chúng ta hướng lòng, để ý, đặt tâm, vui, buồn, tùy thuộc lên xuống ở nơi ý kiến của con người. Tại đây câu 3 và câu 4 chỉ cho chúng ta lời Chúa nói rằng ngợi khen Đức Chúa Trời. Đây là lời quay hướng chúng ta về cái Chúa. Và ngợi khen Chúa, ngợi khen Chúa là gì? Là Ngài đã xuống phước cho chúng ta trong Đức Christ đủ mọi thứ phước thiêng liêng các bạn. Không phải Chúa sẽ xuống phước cho chúng ta khi chúng ta gặp Chúa, mà Kinh Thánh nói rằng từ thuở sáng thế thì Chúa đã định trước và Chúa đã ban cho chúng ta trong Đức Christ đủ hết mọi thứ phước thiêng liêng ở các nơi trên trời. Chúng ta thấy điều này là điều hay, chúng ta có thể tin được không? Chúng ta có thấy là những người theo Chúa được đủ hết mọi thứ phước thiêng liêng các nơi trên trời không? Hay là chúng ta thắc mắc, chúng ta thấy rằng tại sao có nhiều người yêu mến Chúa mà gặp nhiều thử thách? Tại sao có những người hầu việc Chúa mà họ cũng gặp rất là nhiều khó khăn? Tại sao có những lúc chúng ta rất là trung tín mà chúng ta cũng gặp hoạn nạn? Cho nên đôi khi tôi sợ rằng một trong những điều khiến chúng ta bớt ca ngợi Chúa là tại vì chúng ta không còn tin rằng Chúa xuống phước chúng ta đủ mọi thứ phước thiêng liêng ở trên trời. Nhưng mà rồi tôi xin nói với anh là có những đời sống đã tin cậy Chúa điều này. Quý vị có biết đời sống của anh Nick Vujicic, cái người mà cụt tay cụt chân không? Quý vị có xem phim của người đó không? Có nghĩa là sinh ra là mất tay, tay còn rất là và mất không có hai cánh tay, còn chân thì chỉ có như một bên là có vài ngón chân. Và khi sinh ra như vậy thì nhiều người chung quanh nói với ba mẹ của anh thì là thôi rất là tội nghiệp, cho nó chết đi, chứ còn nó sống nó khổ. Nhưng mà trải qua một thời gian rất là dài riêng là khám phá được cái niềm tin của anhในChúa. Và khi anh biết Đức Chúa Trời yêu mến anh thì không phải anh xin Chúa cho có phép lạ để tay nó mọc dài ra, chân mọc dài ra, nhưng mà đời sống của anh trở thành đời sống mà đem tin lành của Chúa cho rất là nhiều người đến nỗi rất nhiều mục sư không thể làm được như anh. Thí dụ anh đã về Việt Nam thì đã cho biết bao nhiêu triệu người phải không? Anh đã qua Indonesia, Nam Dương á, là đất
một điều gì đó. Mà sở dĩ anh không tự tử, anh không có chán chường, anh không có dùng drug để quên cõi đời này đi, là tại vì anh biết được ý định tốt đẹp của Chúa dành cho anh. Có bao giờ quên có người bị bệnh rất là nặng, một trong những người đó là một người dịch Kinh Thánh là tiếng Hoa, hay là dùng cái chữ viết cách dễ hiểu cho những người Trung Hoa biết về Kinh Thánh, nhưng mà cô nữ giáo sĩ này cuối đời lại bị cái bệnh rất là nặng, là tại vì cô không thể ra ánh sáng được, mà cô phải, tại vì ra ánh sáng thì nó đau đớn thân thể, cho nên lúc nào cô cũng phải ở trong cái văn phòng rất là tối. Và người ta nói rằng ồ, người này hy sinh cuộc đời mình ra để hầu việc Chúa, mà cuối cuộc đời tại sao lại bị cái bệnh nặng vậy? Cho nên là tội nghiệp họ kéo đến là họ thăm cô, và họ phải vô trong phòng tối là thăm cô. Họ muốn nói một lời nào an ủi cái con người phải nằm trong bóng tối đó. Nhưng chuyện gì xảy ra tôi biết không? Khi họ bước vào trong phòng tối đó, họ bước ra thì ai cũng nói rằng mình tới mình được yên ủi người đó, mà người đó là yên ủi mình. Nếu chúng ta đọc lịch sử, chúng ta biết gọi cái người nữ giáo sĩ đó được gọi là the queen of the dark chamber, nữ hoàng của phòng tối. Mà rồi giờ tôi khám phá là xung quanh chúng ta có nhiều hoàng tử, có nhiều công chúa giống như vậy. Tôi thấy nó xuất phát từ đời sống của rất nhiều người. Có nhiều người đã bày tỏ ơn Chúa ở trong những lúc rất là giống như là không có ngờ trong cuộc sống. Ở đây tôi nhắm với hội thánh Tin Lành Đảnh Lễ là nơi đó bà cụ sư Nguyễn Xuân Ba, bà mất bà 100 tuổi, bà mất lúc 100 tuổi, cách đây như năm ngoái bà mất. Thì những năm sau bà quên rồi, bà tới bà nghe tiếng tôi thì bà biết một sư Linh. Tôi hỏi rằng bà mục sư ơi, bà mục sư bao nhiêu tuổi rồi? Thì tôi nhớ cái lần gặp cuối tôi hỏi bà thì bà nói là tôi gần 100 tuổi rồi. Lần sau tôi hỏi bà mục sư năm nay bà bao nhiêu tuổi? Bà suy nghĩ rồi bà nói sao thấy lâu quá, năm nay tới 200 tuổi rồi. Thì bà không có nhớ, bà nhớ lâu quá. Mà đời sống của bà quên, bà nhớ, bà quên, bà nhớ. Nhưng mà những cái lúc mà bà quên đó, bà nói những lời rất là cảm động. Thí dụ và quý vị biết là tôi nghe cũng khó là tại vì thí dụ tới là lúc là người nhà lúc bà ăn á, mà trước khi ăn thì bà cầu nguyện, đúng không? Mà cầu nguyện xong thì phải đọc bài cầu nguyện chung, và đọc bài cầu nguyện chung á thì phải hát Hallelujah. Mà hát Hallelujah là bài gì để nhớ đến cái bài hát về sự tái lâm của Chúa, là bài hát hết bài sự tái lâm của Chúa, và nhìn thấy ăn cái bài cầu nguyện đó lại. Nên tôi phải đứng lại đợi bà mấy vòng rồi đó là bà mới ăn. Nhưng mà trong những lúc quên nhớ là bà nói chuyện gì? Bà nói rằng Minh, cô con gái của bà ở Hồ Sơn mà rất là lùa gạo thịt cô chưa, và là cho mọi người ăn chưa? Thì con Minh cô khóc là tại vì cô nhớ rằng bà hồi đó trong lúc nghèo đó, là lúc nào bà cũng nhìn đói để cho bé em ăn. Okay. Mà đời sống của bà lúc nào cũng hy sinh. Có nghĩa là trong lúc già rồi đó thì cũng nói là ôi mấy cái người xung quanh đó là ăn chưa, và lúc nào cũng nhớ như vậy. Mà tôi thấy vừa được cảm động bởi những cái sự hỏi thăm, sự quên, sự cầu nguyện, sự hát thánh ca của bà. Và tôi tin rằng đây là điều mà Chúa ban ơn cho những người nào tin cậy. Tôi chưa bao giờ nghe bà cụ than một chuyện gì cả, cho đến khi nghe bà qua đời lúc 100 tuổi. Thì tôi xin Chúa cho chúng ta có thể thấy điều này. Đó là nhiều lúc chúng ta phải xoay hướng chúng ta để ca ngợi Chúa. Chúng ta phải biết rằng Đức Chúa Trời ban chúng ta đủ mọi thứ phước thiêng liêng ở các nơi trên trời. Dầu chúng ta chưa có hiểu hết, khi chúng ta tin điều đó thì chúng ta có một sự hy vọng.
Và điều đó đã thay đổi đời sống của chúng ta rất là nhiều, để rồi chúng ta trở thành một cái người tự tin ở trong ơn của Chúa mà không bị lên xuống bởi sự bắt buộc. Một trong những người đó là bạn của tôi. Bạn tôi giống như thầy Phúc và một số người biết là sau khi ông học tập cái đạo thì ông bị tai biến mạch máu não và ông nằm liệt nửa người suốt hơn 20 năm, là không có vào nursing home, là tại mẹ tôi tự tay lo chăm sóc luôn suốt hơn 20 năm đó. Có một lần mẹ tôi bệnh quá, mẹ tôi nói, tôi nhớ rõ, mẹ tôi nói rằng mẹ tôi nói với ba tôi, mẹ tôi nói rằng tại sao em phải khổ vậy? Tại sao em phải hầu anh suốt đời vậy? Có nghĩa là ba tôi trước là làm nhiều chuyện gia đình, bây giờ nằm một chỗ suốt đời. Cái tôi vừa tội nghiệp mẹ tôi, tại vì tôi thấy bà cực quá, mà tôi lại tội nghiệp ba tôi, là tôi thấy ông nằm ở đó mà nói như vậy rồi làm sao mà làm như vậy, ông tổn thương rồi ông làm được cái gì? Mà tôi nhớ ba tôi ông có lòng đó để tin Chúa là thôi. Tôi nhớ ông quay lại nói là hèn chi có nhiều cô muốn chăm sóc anh lắm mà không có được đâu. Có nghĩa là chồng mẹ tôi phải không? Nhưng mà ý không có sao, rồi cái nghĩa là không có bị tổn thương rồi buồn cái giận kia, là tại vì tôi thấy nơi ba tôi có một đời sống tương giao với Chúa và đức tin với Chúa. Cho nên thưa quý vị, thưa quý ông bà chị em, những lúc mà mệt nhọc trong đời sống của chúng ta thì chúng ta phải làm một việc. Nếu chúng ta quên những việc thì sao tôi sẽ nói, chúng ta phải nhớ rằng chúng ta phải xoay chuyển chúng ta để chúng ta tiếp nhận ơn của Ngài bằng cách ca ngợi Chúa. Vì Chúa nói rằng Ngài có ý định tốt lành và ban cho chúng ta đủ mọi thứ phước thiêng liêng các đấng trên trời để chúng ta có thể vượt qua những thử thách trong đời sống. Có nhiều người nói, nếu một người bệnh thì tôi hiểu. Nếu nói là những cái khó khăn đời sống mà tôi ca ngợi Chúa thì tôi hiểu, nhưng mà có những cái việc xảy ra nó là tội lỗi xung quanh, tội lỗi trong hội thánh, cho nên tôi không chấp nhận được. Và điều này khiến cho chúng ta mất niềm vui trong hội thánh khi chúng ta thấy một cái lỗi lầm thực sự đã xảy ra, một tội đã làm ra. Vì vậy cho nên chúng ta gặp dưới một chữ nữa, Đại câu thứ tư nói rằng trước khi sáng thế, Ngài đã chọn chúng ta trong Christ rằng làm nên thánh. Chúng ta quan trọng nhưng làm nên thánh, không chỗ trách nhiệm trước mặt Chúa Trời. Có nghĩa là ý định từ đầu của Chúa biết chúng ta bất toàn, nhưng mà Đức Chúa Trời muốn trong Chúa Giêsu thì Ngài sẽ biến chúng ta trở thành thánh và không chỗ trách nhiệm trước mặt Chúa. Chúng ta phải biết đây là cái ý định đã khiến cho một người bất toàn, lỗi lầm, có tội để trở thành một người thánh và không chịu trách nhiệm. Và ý định là một ý định rất là quan trọng mà chúng ta phải hiểu điều đó. Cho nên dầu cho chúng ta có từng có lỗi lầm bao nhiêu thì chúng ta cũng phải biết rằng ý của Đức Chúa Trời không phải vì đó mà yêu chúng ta. Và ý Đức Chúa Trời muốn biến chúng ta trở nên thánh. Cách nào chúng ta sẽ học trong những lúc khác, nhưng tại đây chúng ta phải biết là ý định của Đức Chúa Trời là muốn biến cái xấu trở thành cái đẹp, biến cái bất toàn trở thành cái hoàn toàn. Và đây là điều mà chúng ta phải ca ngợi Chúa. Tôi thấy điều đây là một điều rất là vui mừng. Tôi nhớ là có một vị mục sư là bạn tôi, vị Chúa với ông kể cho tôi nghe một cái chuyện là ông gặp một người tín đồ người Trung Hoa rất là tốt, rồi nói chuyện mà bà này thiên liêng đó, đã nói đến chuyện một người tin Chúa phải biết quản lý tài chính, đừng có mắc nợ gì nữa, vân vân. Hồi bà mới khám phá là mục sư dặn tôi là có nợ credit card. Bà nói mục sư là sao nợ credit
ký cái check bà trả hết nợ trong đó, okay? Rồi bà nói là về sau là đừng có mắc nợ nữa. Trời ơi, có giữ số điện thoại không cho tôi số điện thoại mới mà ông không cho tôi thì tôi nói là ok, biết bao giờ mới gặp được người như vậy, phải không? Mà cái ông này hay là hỏi ông nói thì ông nói chứ ông mất cỡ, ông nói là nợ 1-2 ngàn thì bà ký có 1-2 ngàn là cũng mất, phải không? Tại sao ông dám nói là nợ dữ vậy? Là tại vì ông có một cái sự tin cậy nào đó, ông có một cái sự thành thật nào đó, mà nhờ cái sự thành thật đó là ông hết nguyên cái mớ nợ. Mà quý vị ơi, chúng ta đến với Chúa, chúng ta đừng có giấu những cái nợ của mình, những cái đau khổ, cái bất toàn, những cái tội lỗi của mình. Tại vì Chúa chúng ta là đấng muốn ban ơn cho chúng ta mọi sự, và Ngài muốn chúng ta trở thành người nên thánh, không chỗ trách được. Cho nên đừng sợ đến với Chúa, mà chúng ta hãy ca ngợi Chúa về ý định đó của Chúa trước. Thưa được không? Được không ạ? Đây là một cái điều rất lớn trong đời sống mà tôi khám phá. Trước khi chúng ta đối diện với những cái lời khen, lời chê của phận của chúng ta, những evaluation của công việc chúng ta hàng năm hàng tháng, thì lòng chúng ta, linh hồn chúng ta phải neo vào ở trong chính Chúa và ý định đời đời của Ngài. Được không? Như vậy là chữ đầu tiên, mấy chữ đầu tiên, mấy người sao nó phải nhanh hơn, phải không? Chữ đầu tiên đó là mình ca ngợi Chúa thì không còn sợ mình bất toàn để bị bắt lỗi nữa. Thứ nhì, chúng ta sẽ không còn bị sợ bị xem thường. Và đây là một cái thực tế vì trong đời sống của chúng ta, nhiều người trong cuộc đời của mình, cái động lực khiến cho mình thành công, động lực khiến cho mình kiếm tiền, động lực để mình làm chuyện này chuyện kia để người ta không xem thường mình. Bạn tôi, cha mẹ dạy nó nói với tôi là bà má là vậy là đừng có bao giờ làm công, làm chủ chứ nó làm công người ta bắt chuyện này bắt chuyện kia. Hồi nhỏ nó nói vậy. Rồi tôi qua đây tôi nghe có phỏng vấn một ông tỷ phú của Mỹ. Ông làm việc điên cuồng đến nỗi là con bỏ ông rồi đi thì ông rồi có thấy người khác rồi, mà cũng không phải là vì ông bê bối tình cảm, nhưng mà tại vì ông làm việc nhiều quá rồi không ai ở chung với ông được cái gì không. Sau này ông mới nói ra, ông không biết tại sao làm việc điên cuồng đó, ông đâu có thiếu tiền đâu, nhưng ông nhớ lại rằng lý do mà ông cứ điên cuồng làm việc như vậy là tại vì có một lần hồi nhỏ ba ông nói là ông là mày lớn lên là đồ của thực sự. Cho nên ông muốn chứng tỏ ông không phải là người vô thực sự. Những cái điều là ba học chết lâu rồi, mà cái trớn nó cũng còn đi hoài. Mà cái trớn đó là hủy hoại đời sống của ông, hủy hoại hạnh phúc gia đình ông, hủy hoại tinh thần của con cháu ông, của biết bao nhiêu người yêu ông, hủy hoại chính thân thể của ông. Là tại vì nghĩ rằng mình sẽ bị xem thường. Và người ta phản ứng rất là nhiều cách khác nhau. Một đó, khi chúng ta sợ người khác xem thường mình thì mình phải làm cái gì cho người khác không xem thường mình, và nó sinh ra cái chuyện mà phình bụng, giống như là con ếch nó phình bụng cho bạn con bò, phải không? Có người nói với tôi rằng bây giờ thú thực với mùa xưa đó, đến nhà em mà đẹp mà kệ sách mà để sách nhiều á là để cho mấy người khác nói em có dốt với em luôn, có đọc đâu. Để rồi em mời mấy bạn tới là cho nó đi thoáng qua, cho nó để, chứ còn em không có đọc. Không đọc, chứ chàng nó buông mắt chuyện là không đọc. Mà nhiều người phình bụng mình ra để có cái xe, để người ta không có xem thường mình, để có cái nhà không xem thường mình, để con cái mình học cái gì đó người ta không xem thường mình. Mà chúng ta nhớ câu chuyện của một người phụ nữ Việt Nam bị người con bắt cổ chết, phải không? Là tại vì bà có hai đứa con, bà kêu nó học bác sĩ, nó không chịu, nó học nha sĩ hay là dược sĩ gì đó. Bà nói hoài, nó chịu không nổi. Mà bà muốn như vậy là tại vì bà muốn để bạn giống như là con của bạn bà. Cái nó chịu, nó bóp cổ bà, nó bỏ đi, nó không tự uống sao, tại vì nó đang học về y.
vị cha nói như thế nào thưa quý ông bà chị em? Nói, con ơi, con không có biết sao? Con không biết là mọi sự của cha là của con sao? Người anh đó không có biết chuyện đó. Người anh đó suy nghĩ mình giống như là một người làm công. Cho nên người anh này ganh tị đối với đứa em trở về, mà là chuyện đáng lẽ là phải vui mừng. Làm sao mỗi người chúng ta phải được Chúa nói rằng: con ơi, con không biết sao mọi sự của ta là của con. Khi nào chúng ta thờ phượng Chúa đến mức độ đó, chúng ta được nhắc nhở thường xuyên đến mức độ đó, thì chúng ta mới tránh được một căn bệnh kéo người khác xuống, hay là làm khó để người khác nhận ơn điển của Chúa. Thứ ba, chúng ta sẽ không còn sợ bị điên lạc. Đây có thể là một vấn đề nhỏ, nhưng tôi nghĩ cũng phải nói cho đủ cái phần dạy dỗ trên này. Tôi có một chị em, có mấy người cháu rất là ngoan. Một trong những đứa đó là đứa cháu trai, thường nó ngoan, nó nghe lời tôi lắm, nhưng nó có cái tật là hồi nhỏ đó là nó làm cái gì đó, nó cũng cứ cầm đồ ở trên tay, nó làm một tay thôi, nó không có chịu bỏ xuống. Mà tôi thấy thường tôi cũng có dịp nói, nhưng có một cái lần tôi thấy là nó cầm một cái đống mấy cái thẻ mà tụi nó đi chuyển nhau, nó có hình trên đó, tôi không biết nó là cái gì nữa. Chúng ta biết trò chơi của con nít không? Nó chuyển nhau mấy cái thẻ mà nó đâu cầm một đống vậy, cái đống nó cầm mà không khéo nó rớt, mà nó cầm một đống vậy nè. Rồi bà ngoại nó kêu làm gì nó làm cũng một tay thôi. Cái tôi mới kêu nó, tôi kêu con bỏ xuống đi, con cầm hai tay cho nó chắc. Ở đây không có ai lấy cái đó đâu, cậu không có lấy cái đó đâu, không sợ, để yên nó đi. Thì tôi nói như vậy có lý, cho nên nó không có biết đường để phản ứng trở lại. Nhưng mà nó phản ứng trở lại, nó quay qua nó nói với tôi: cô hai, this is a free country. Nói là đây là xứ tự do, mà để khi nó muốn làm gì làm, sao kêu nó làm, kêu nó bỏ xuống, là nó không biết được trả lời. Chúng ta nghe câu đó không? It's a free country. Is it a free country? Chúng ta đang có phải sống ở trong một đất nước tự do không? Yes, chúng ta, quý vị cũng dân Mỹ, quý vị lắc đầu là sao? Chúng ta nói đúng rồi, mình sống ở free country, mà bây giờ con thử băng qua đường thử coi. Con free băng qua đường, con cũng free đụng con thôi. Con phải biết có sự khôn ngoan, có sự không nói vậy. Tôi nói như vậy là sao? Là đôi khi tôi thấy là trong chúng ta có sự bối rối, chúng ta không biết là bây giờ chúng ta sống có nên thuận phục người khác không? Chúng ta có thuận phục cái thẩm quyền Chúa đặt lên cho mình không? Chúng ta có nên hợp tác với nhau không? Mà hợp tác với nhau rủi nữa, người khác lãnh công thì sao? Chúng ta bối rối, và khi tín hữu chúng ta đi từ hoàn cảnh văn hóa này đến hoàn cảnh văn hóa khác, rồi những truyền thống của các hội thánh, những giáo hội có những truyền thống hơi khác nhau, thì gây chúng ta bối rối. Và có một số chuyện chúng ta không có chắc là chúng ta làm như thế nào là chúng ta khờ, chúng ta làm như thế nào là khôn, chúng ta làm như thế nào lợi, khi nào là lỗ. Nhưng mà quý vị ơi, khi chúng ta ca ngợi Chúa thì chúng ta sẽ khám phá chuyện rất là lớn. Đó là điều thứ ba. Câu số 9 nói rằng khiến cho chúng ta biết sự mầu nhiệm của Đức Chúa Ngài. Xin ta nhớ chữ đó, biết sự mầu nhiệm của Đức Chúa Ngài. Thế định mà Ngài đã làm từ lập hành trước trong lòng nhân từ Ngài để làm sự định trước đó trong khi nghiền mạng của hiện và muôn phần trong Đức Christ, cả vật ở trên trời và ở dưới đất. Đây là điều ta sẽ nói tiếp, mà ý định của Chúa muốn hội hiện muôn vật ở trong Đức Christ bắt đầu từ hội thánh, và sự quy thuận Đức Chúa Trời trở lại của muôn vật bắt đầu từ sự quy thuận của hội thánh với Chúa. Khi họ biết được sự ca ngợi đó, tôi bắt đầu không có đọc Kinh Thánh buổi sáng một mình, mà
ta. Như vậy có hai đáp ứng về sự cầu nguyện mà chúng ta cần biết. Thứ nhất, chúng ta cần cảm tạ về anh em chúng ta. Xin mọi người cùng đọc chung với tôi câu 15 và 16. Chúng ta cùng đọc. Vậy nên sau khi tôi có nghe đức tin anh em hướng về Đức Chúa Giêsu và tình yêu thương đối với các thánh đồ, thì tôi vì anh em cảm tạ không thôi, thường nhắc đến anh em trong khi cầu nguyện. Như vậy, sự cầu nguyện đầu tiên đáp ứng lại với những điều Chúa bày tỏ là cảm tạ Chúa về anh em mình. Tôi xin Chúa cho chúng ta có thể thực tập điều đó liền trong tối nay. Một vài phút chúng ta quay lại với nhau và chúng ta cùng cảm ơn Chúa về cái bác ngồi cạnh mình, về cái chị ngồi cạnh mình, về cái anh ngồi cạnh mình, về người lãnh đạo của mình. Xin Chúa cho chúng ta cảm tạ Chúa. Chúng ta cảm tạ Chúa vì chuyện gì? Chúng ta không cảm tạ Chúa về Chúa ơi, Chúa cho con có cái người lãnh đạo chúng ta không có. Chúng ta không cảm tạ Chúa vì tại vì cái người này, cái đường lối làm việc giống như con không có. Chúa nói chúng ta cảm tạ. Tại đây tác giả của Ephesos nói là cảm tạ như thế nào? Cảm khi tôi nghe đức tin anh em hướng về Chúa Giêsu. Người đó có thể rất khác chúng ta, tánh tình có thể rất khác chúng ta, cách làm việc có thể rất khác chúng ta, nhưng mà khi người đó có đức tin hướng về Chúa Giêsu thì chúng ta phải cảm tạ Chúa. Tại vì người đó đi con đường đúng, và khi người đó đi đến gần Chúa Giêsu thì Chúa sẽ giúp cho người đó trở thành người anh em của mình. Và chúng ta sẽ biết là cái ý định mầu nhiệm của Chúa có liên hệ đến cái việc chúng ta cảm tạ Chúa về nhau. Bao lâu mới cảm tạ về anh em chúng ta một lần? Thưa câu 15, 16 nói sao? Thì tôi cảm tạ vì anh em các bạn không thôi. Ta gặp như thế đó. Có nghĩa là thường xuyên có nhiều người nói bây giờ tôi đâu có chuyện gì để cầu nguyện đâu. Hồi đó hồi mà đụng xe tôi bệnh á thì tôi đi nhóm cầu nguyện, chứ bây giờ xe tôi nó sửa rồi, bảo hiểm nó đền lại khá lắm, cho nên tôi nghĩ cầu nguyện. Đó là tại vì nghĩ là cầu nguyện xin Chúa cho tay qua nằm khỏi mà không có nhớ đến và không vâng lời Chúa trong việc cảm tạ Chúa về anh em của mình. Tôi xin hỏi quý bà chị em đến hội thánh mà thấy là những người khác thấy mình toàn là những người cầu nguyện cảm ơn Chúa về mình, thì chúng ta có cái không khí nào trong hội thánh? Chúng ta sẽ vô cùng vui mừng trong danh của Chúa. Chúng ta cũng cảm tạ Chúa vì người khác cảm tạ Chúa về mình, tại vì mình biết là mình bất toàn, mình biết rằng mình rất là khác với người khác, nhưng mà chúng ta làm như vậy là sáng danh Chúa, và điều đó là điều chúng ta cần làm không thôi. Thầy nhớ là thai mấy lần rồi khỏi thai nữa? Không có. Tôi hồi mà nghèo thì nghĩ là mấy cái ông mà đọc gì kêu thầy nhớ đó là mấy ông dụ mình để trả tiền luôn. Mấy người nghèo đó, mấy anh sinh viên nghèo nó nói nhau vậy đó. Đó tôi vô cái tự nhiên mình chỉ là bơm xe cái cũng kêu thầy nhớ, thầy thắng. Nhưng mà bây giờ ở đây chúng ta biết rồi, ai mà thầy nhớ thường xuyên, ai mà thầy thắng cũng thường xuyên thì sẽ an toàn cho người đó, cho gia đình người đó, cho những người xung quanh người đó, phải không? Bây giờ quý vị muốn hội thánh an toàn không? Thì quý vị phải nhớ, quý vị phải thắng, quý vị cần phải tu bổ những điều trong đời sống chúng ta, kẻo chúng ta bốc cháy sẽ cháy lan những chuyện vật. Điều cuối cùng đó là chúng ta cầu thay cho anh em. Có hai việc chúng ta cần cầu thay. Thứ nhất là chúng ta cầu thay cho anh em chúng ta thấy, và cầu thay cho anh em chúng ta cũng. Câu 17 nói rằng tôi cầu Đức Chúa Trời của Đức Giêsu Christ chúng ta làm cha ban hiển anh thần trí của sự tôn sáng sự tỏ ra cho anh em, để anh em nhận biết Ngài, lại soi sáng cho con mắt lòng của anh em. Chúng ta gặp dưới con mắt lòng của anh em, hầu cho biết được trong kệ về sự kêu gọi của Ngài là thế nào, sự giàu có của cơ nghiệp vinh hiển Ngài cho các thánh đồ là làm sao, và biết được quyền vô hạn của Ngài đối với chúng ta, có lòng tin là lớn nhiều nào y theo phép tối thượng của năng lực mình. Tôi suy nghĩ hoài chuyện của một người mà tốt về Việt Nam, rồi có thằng bé là chạy ngang nó giật cái món hàng gì rất là rẻ của bà,
taxi đó, ông taxi nói dối lừa ông để lấy thêm tiền. Okay. Ông rất là giận, nhưng mà ông nói với tôi, ông suy nghĩ để lại, ông tính ông đổi thành tiền Mỹ. Ông nói là như vậy, ông kia lừa ông có $5 thôi. Ông nói chèn bởi vì sao mình giận mình sắp sửa giống như là tay đôi chứ đó. Mà $5 là mình sẵn sàng để tip một người mà. Cho nên ông đưa, ông nói là ông nói dốc với tôi, nhưng mà tôi tặng ông. Thì tôi nhớ ông bạn của tôi nói là ông nhớ lại rằng ông có nhiều chuyện quan trọng để làm, chứ không phải để ăn thua đủ với ông taxi nghèo lừa dối ông. Ông nhớ lại rằng cái lương của ông, tiền công tác của ông là dư sức để có thể cho một người $5. Chứ ông không ăn thua đủ giống như cái bà kia được theo để bị đông như vậy. Thì để cho chúng ta có thể không có căng với nhau trong một số chuyện, đó là chúng ta phải nhớ lại là điều Chúa ban cho chúng ta là như thế nào, để thấy sự trông cậy, sự kêu gọi của Ngài thế nào, sự giàu có của cơ nghiệp vinh hiển của Ngài cho cái thánh đồ là làm sao. Chúa Giêsu đã biết điều đó trước khi Chúa tăng thiên, cho nên Chúa sẵn sàng trước khi Chúa chết, Chúa trở về với Chúa Cha, nhưng Chúa sẵn sàng quỳ xuống rửa chân cho các môn đồ. Chúa biết Ngài sắp đi đâu, sắp trở về với Cha với Thầy, cho nên Ngài cúi xuống rửa chân cho các môn đồ. Khi chúng ta biết rõ mình là ai, sự cao trọng của mình sẽ cho chúng ta sự tự do để phục vụ anh em mình. Khi nào chúng ta quên chuyện đó, chúng ta sẽ nằm với nhau. Con cháu tôi thấy nằm, anh em ở lại ăn chung, cơ sinh ở lại chung, đứa nào nhận bàn, đứa nào có chén, tụi nó nằm nhau, phải không? Nhưng mà khi có một đứa mà được làm nói là nó là vai lớn nhất, nó là chị lớn hơn hết, cái tự nhiên cái nó thấy oai, phải không? Cái nó làm, nó nằm luôn. Thì tôi tin rằng chúng ta cần cầu thay để không phải anh em của mình hiểu biết điều đó bởi lý trí, mà Chúa soi sáng con mắt lòng. Khi nào lòng của chúng ta có thể được cảm nhận tất cả sự linh hiển của Chúa, hiểu được rằng cả gia tài của cha mình là của mình, thì chúng ta sẽ không làm khó với nhau trong những chuyện đó. Thưa quý bạn chị em trong hội thánh, đôi khi sự thử thách của chúng ta dồn dập, chúng ta không biết là gì. Và đó là điều khiến cho tôi khi nhìn lại ở trong công vụ cái sứ đồ 16, khi nói là Phaolô bị quan ức tống tù, thì Kinh Thánh nói lúc giữa đêm, lúc tối tăm nhất, lúc mệt mỏi nhất, thì Phaolô và Sila làm gì quý vị nhé? Cầu nguyện và hát thánh ca tôn vinh Chúa. Ông không có hát những bài ai oán chửi đời, chửi chính quyền, chửi hay là không phải hát bài chuyện vậy. Ông chỉ ca ngợi Chúa thôi. Chuyện gì xảy ra? Chúa cho nền ngục rung động và xiềng xích được vỡ. Và những người trong đêm tối đó lắng nghe ông hát thì trở về với Chúa. Càng trời tối đến bao lâu thì chúng ta càng cần cầu nguyện và ca ngợi Chúa. Và chỉ có điều đó thì quyền năng của Chúa mới khuấy động nền ngục, và những điều trói buộc chúng ta mới được vỡ ra, và những người khác mới hiểu được sự vinh hiển của Chúa và trở lại với Chúa. Nguyện Chúa cho chúng ta được vững vàng bởi sự ca ngợi và phục vụ Chúa. Chúng ta dành thời gian phục vụ Chúa với nhau nha. Trước khi tôi không biết đi trình hội thánh, tôi nghĩ chúng ta dành một thời gian để cùng
xin mọi người không cần phải nói lớn lắm, nhưng mà nói ra lời để chúng ta có một không khí cùng hướng về Chúa, chứ không phải chỉ im lặng trong lòng. Chúng ta mở môi miệng chúng ta ra. Xin Chúa cho chúng ta đừng cầu nguyện phải sửa chữa người khác. Chúng ta phải bắt đầu bằng sự cầu nguyện cảm tạ Chúa cho người khác. Tôi xin hai hay là ba người gần với nhau, xoay lại với nhau, và chúng ta có lời cầu nguyện cảm tạ Chúa về những người được cảm động. Nếu Chúa cảm động, chúng ta cũng cảm tạ Chúa về những ai đó trong hội thánh. Tôi nhớ Chúa, người ở trong những ban phục vụ lãnh đạo của chúng ta, thì xin chúng ta nói lời cảm ơn Chúa. Xin chúng ta đừng tiếc gì ở đây. Xin chúng ta cùng nắm tay với chúng ta